Như đã nói ở video 4 nền văn minh từng tồn tại trước chúng ta, nền văn minh Lemuri được tiếp cận với trường thông tin toàn thể, hay còn gọi là tri thức cõi kia, để phát triển đến tầm mức cao nhất. Tuy nhiên, trong lòng nền văn minh đó đã xuất hiện những mâu thuẫn dẫn đến chiến tranh, bởi vì họ đã sử dụng tri thức của cõi kia vào việc tàn phá nên bị trừng phạt. Một bộ phận những người ưu tú nhất trong những người ưu tú của nền văn minh Lemuri nhận thấy dấu hiệu thảm họa toàn cầu nên đã bỏ xuống lòng đất và xây dựng nên xứ sở Shambhala, một nơi mà vật chất không còn quan trọng và sự sống đã đạt đến trạng thái vĩnh. Xứ sở Shambhala là nơi như thế nào? Thế giới ngầm được các dân tộc gọi với những cái tên khác nhau như xứ sở Shambhala, xứ Agachi, Tule, Shangri-La hay xứ sở của Thánh Raon. Trong cuốn sách của một triết gia tôn giáo người Pháp gốc Bulgaria là Abraham Michael Ivankov có tựa Chòm sao bảo bình và kỷ nguyên hàng kim đang đến, trong đó mô tả tỉ mỉ về thế giới ngầm. Cuốn sách đó kể về hầu tước Anvaday, người có khả năng tự nhân đôi bản thân, nhờ đó đi vào thế giới ngầm. Anvaday đã kể là những chi tiết kỳ lạ về Shambhala, nơi đó thắp sáng ban mặt trời được chứa bên trong thứ gì đó, cũng như trên mặt đất có cỏ cây hoa lá, có các con vật và con người sinh sống. Những người ở đó có nguồn gốc Lemuria và Atlantica. Xin được nhắc lại, trong video trước đã nhắc đến sau thảm họa toàn cầu, những người Lemuri ưu tú nhất đã xây dựng nên thế giới ngầm. Nhưng sự sống trên trái đất chưa kết thúc, nền văn minh mới xuất hiện, đó chính là Atlantis. Một số người Lemuri đã trở lại mặt đất và truyền đạt cho người Atlant tri thức cũ xưa, vì vậy nền văn minh của họ đã phát triển đến tầm mức cao. Cùng với đó, nhiều người Atlant ưu tú được lựa chọn gia nhập vào xứ sở Shambhala huyền thoại. Tiếp tục với những chi tiết của Onvenday, thế giới ngầm là vương quốc được tổ chức và điều khiển khá thông minh. Triệu triệu con người nơi đó sống trong thịnh vượng, hòa bình và hạnh phúc, không biết ốm đau bệnh tật, thậm chí già nua là gì. Tổ chức đời sống nơi đó phản ánh trật tự vũ trụ. Người ở thế giới ngầm biết rằng năng lượng quý giá nhất là sức mạnh tinh thần, vì thế họ không lãng phí mà ngược lại sử dụng sức mạnh đó để trở thành những sinh vật cao cấp nhất. Họ sử dụng năng lượng của 4 lực lượng tự nhiên. Trong thế giới ngầm có thư viện và phòng lưu trữ trải dài nhiều cây số, lưu trữ nhiều thông tin về lịch sử nhân loại trên trái đất. Cũng ở đó có những cuốn sách do các bậc viết truyền vĩ đại của các chủng tộc viết về những bí mật lớn lao. Những cuốn sách đó đã được chuyển từ mặt đất xuống thế giới ngầm. Tất cả những gì đã biến mất trên mặt đất và được coi là mất vĩnh viễn đều có thể tìm thấy ở nơi đó. Thế giới ngầm dưới đất cũng lưu trữ những hạt giống của người Aryan tiền đại hồng thủy, chủng tộc xuất hiện sau nền văn minh Atlantis. Kỹ thuật nhân bản qua nhiều nghìn năm đã hoàn thiện, thiết bị máy móc cần thiết đều có đủ trong thế giới ngầm. Ánh sáng và oxy đến từ đâu? Sharuladot, cô gái được cho là đến từ thế giới của người Lemuria dưới lòng đất. Cô xuất hiện để chia sẻ về nền văn hóa của mình và giúp con người tiến tới nền văn minh toàn thể. Cô cho biết họ có một quy trình, trong đó những viên đá có hàm lượng tinh thể cao được hợp nhất với một trường năng lượng điện từ. Điều này làm cho ma trận tinh thể của đá tạo ra một cực, cho phép đá kéo các tia không nhìn thấy vào và phát lại chúng dưới dạng ánh sáng quang phổ nhìn thấy được. Đá trở nên giống như một mặt trời nhỏ. Đến đêm thì họ làm mờ chúng và giữ nguyên một ngày 24 giờ giống chúng ta. Có một số lỗ thông hơi đi lên bề mặt, nhưng họ cũng đã tạo ra một hệ thống sinh thái và lấy oxy từ thực vật và cây cối mọc ở đây và ngày càng ít phụ thuộc vào lỗ thông hơi. Những ai có thể đến thế giới ngầm? Tại sao chỉ những người ưu tú nhất trong những người ưu tú mới được phép sống ở thế giới ngầm Shambhala? Bởi vì họ không muốn chiến tranh xảy ra. Sức mạnh càng lớn thì những ham muốn khác cũng trở nên nguy hiểm. Chỉ những người đạt tầm mức tâm linh cao và đặc biệt phải có tâm hồn trong sạch, không chứa đựng những ý nghĩ tiêu cực mới được phép gia nhập vào nơi đây. Nhưng họ không hoàn toàn bỏ rơi sự sống trên mặt đất. Họ vẫn luôn dõi theo chúng ta. Người của thế giới ngầm có cách theo dõi và kiểm soát mọi diễn biến trên trái đất. Họ có thể sử dụng mãnh lực của 4 lực lượng tự nhiên để tiêu diệt hoàn toàn loài người. Nhưng vì đấy là những sinh vật đã phát triển cao và yêu chuộng hòa bình nên họ sẽ không làm việc đó. Có thể sau một thời gian họ sẽ quyết định lên mặt đất để thông báo cho chúng ta hoặc báo trước điều gì đó. Giống như giai đoạn của nền văn minh Atlantis, khi người Atlant đã đạt được tầm mức cao, người Lemuria đã trở lại và tiết lộ cho họ tri thức cổ xưa. Đĩa bay đến từ thế giới ngầm. Trong lịch sử hiện nay đã có nhiều trường hợp bắt gặp đĩa bay và nó không còn là câu chuyện hư cấu. Thế giới đang ngày càng có nhiều bằng chứng về sự tồn tại của nó. Trong thư tịch cổ Tây Tạng, đĩa bay đa số thường bay từ thế giới ngầm lên chứ không phải chỉ từ các hành tinh khác đến. Những đĩa bay của họ được bao bọc bởi từ trường, không gây tổn thương cho con người trên mặt đất. Chúng có khả năng tự vệ khỏi mọi cơ chế tấn công. Sự hùng mạnh của người ở dưới mặt đất chính là ở ánh sáng mà họ biết sử dụng. Họ thường dùng đĩa bay bay lên mặt đất để xem xét, theo dõi tình hình của chúng ta. Những tin tức đó sẽ được truyền xuống thế giới ngầm, phân tích và theo dõi. Sau sự sụp đổ của hai nền văn minh Lemuria và Atlantica, trí tối thượng đã cắt đứt sự liên lạc của nền văn minh tiếp theo, tức nền văn minh của chúng ta với tri thức cõi kia. Vậy nên trong thế giới chú trọng vật chất ngày nay của chúng ta, người ở thế giới ngầm chỉ âm thầm theo dõi và bảo vệ sự tiến hóa khỏi sự xâm lăng của thế lực ngoài hành tinh. Người trị vì Shambhala. Trích dẫn cuốn sách của Ossendowski, ông đã viết rằng thế giới ngầm có nhiều triệu người và trị vì là nhà vua thế giới. Ngài hiểu biết các lực lượng tự nhiên, đọc được các suy nghĩ của con người. Ngài đang vô hình thống trị con người. Vua thế giới sống trong cung điện pha lê huyền bí. Các trợ thủ vô hình của ngài cũng sống ở đó. Định kỳ vua thế giới lại vào cung điện, nơi đây đang yên nghỉ tấm thân thơm ngát của bậc tiền bối trong vòng tròn bằng đá đen. Khi vua thế giới tiến gần đến chỗ đó và chìa tay ra, thì những dải lửa vẽ lên tường những ký hiệu bằng chữ cái Vatanan, rồi chúng xếp lại thành từ ngữ. Đó là các tư tưởng của bậc tiền bối. Sau đó vua thế giới đọc ý nghĩ của những người hùng mạnh nhất. Nghe nói vua thế giới sẽ xuất hiện trước dân chúng khi đến lúc phải dẫn dắt những người thiện tâm chiến đấu với bọn người độc ác, nhưng thời đại đó chưa đến, những kẻ tồi tệ nhất chưa ra đời.
Vua thế giới là người phi vật thể giống thiên thần, còn vị tiền bối mà tấm thân được ướp dầu thơm đang yên nghỉ trong vòng tròn đá đen có thể là người Lemuria. Quả thật, nếu giả sử có thể tồn tại thế giới ngầm thì phải có ai đó điều khiển nó. Chúng ta chỉ có thể lắng nghe truyền thuyết cổ xưa và vân vân, tự hỏi nên tin hay không tin. Nhưng liệu những điều mà hôm nay tưởng như là câu chuyện cổ tích có thể trong tương lai sẽ trở thành hiện thực hay không? Bởi vì giấc mơ bay trên các con chim sắt từng mơ hồ biết bao, nhưng chúng ta đã làm được và nó đã trở thành một sự thật hiển nhiên.